Nhiều hơn cô? Trên 6. 8.600 à? Lúa sạch mà. Dạ. Lúa sạch bán theo đồng. Dạ. Công này mình đựng tấn nhiều không cô? Tấn tấn ngoài vậy? Cỡ tấn ha? Ừ. Dạ. Tấn 2, tấn 3. Dạ. Ừ. Nhưng mà bây giờ lúa nó bị hơi trễ vụ là nó không thuận thời tiết đấy. Dạ, nó thắt hơn ha. Ừ. Nếu mà thuận thời tiết thì cỡ tấn 2, tấn 3, giờ không thuận thời tiết thì cỡ tấn. Dạ. Ừ. Này đất nhà hả cô? Đất nhà cô đấy. Dạ. Ừ. Cái này cỡ nhiêu công? Chỗ này là toàn bộ là cô làm chỗ này chỉ 125 công tầm nhỏ. Dạ. Còn ở trên kia thì làm nước ngang. Dạ. Em nó làm. Dạ. 330 công ở chỗ này. Dạ. Cô này. Dạ. Ừ. Chào cô chú anh chị ha. Hôm nay quay cho cô chú anh chị xem máy thu hoạch lúa Nhật luôn cô chú anh chị. Máy này máy 100 cô chú anh chị. Hiện tại đồng này xã Vĩnh Phú, huyện Giang Thành của tỉnh Kiên Giang cô chú anh chị ơi. Đây thì tiếp tục cây 100 cũng đang vừa ra của chú anh chị. Đây thứ 4 cây này cô chú anh chị. Bên kia cắt một cây, bên đây cắt 3 cây cô chú anh chị. Đây mấy anh cũng đang quay đầu trở vô. Cây 105 của Hàn Quốc, Trung Quốc nha cô chú anh chị. Thì ảnh cũng đang vừa ra tới luôn. Đây thì giống lúa Nhật nha cô chú anh chị, giống lúa DS1. Này máy cũng đang phượt vô luôn rồi cô chú anh chị ạ. Đây thì ảnh quay đầu vô cô chú anh chị. Bên đây thì 2 cây cũng đang phượt ra luôn cô chú anh chị. Đây 100 vừa rất nhanh cô chú anh chị. Tiếp tục cây 105 của Trung Quốc cũng vượt theo. Đây 100 cũng đang vượt ra cô chú anh chị.
Tiếp tục cây phương quắc một trước cô chú anh chị. Đây là cây 100 cũng phần trên sau của chú anh chị. Đây thì cũng còn có làm nữa hết rồi cô chú anh chị, 2 máy kia ra nữa là xong. Qua Sa Vạc luôn ở đây cô chú chị. Có bà chị phải chạy theo bắt chuột. Đây thì 100 cũng đang Sa Vạc qua luôn cô chú chị ơi. Tiếp tục cây thứ 3 thì cũng đang Sa Vạc qua. Ốc sổ anh chạy. Đây cây 100 cũng đang vượt ra luôn cô chú anh chị ơi. Bên đây thì cây 105
cũng quay đầu ra cô chú chị. Đèn cây cây vượt vô cây vượt ra của chú chị. Đó chuột. Hiện tại thì cũng còn làm cuối cùng nha cô chú anh chị. Đây 2 cây cũng đang phượt ra luôn, phượt vô. Điều hành mày kéo anh cũng đang gom lúa của chú anh chị. Đây có mấy kéo cũng đang gom lúa của chú anh chị. Mình cũng đang thay lúa lên. Xe chở ốc nổi. Rồi là mấy anh mấy kéo hỗ trợ trong lẻ thì cũng đang vô đây sẵn sàng thay lúa xuống của chú anh chị. Xe này chở 7-80 gì không anh? Để mấy 80 vào. Bữa nay cắt 4 máy lại ha. Bao này cỡ 50-60 kg của chú anh chị.
Thấy quá nhanh rồi cô chú anh chị. Cò đó cỡ nửa ký không? Bắt được cò đó cỡ nửa ký không? 300 gram. Để anh bắt được cò cô chú anh chị. Đây, tiếp tục sau này thì quay đầu để thấy lúa luôn cô chú anh chị ơi. Bánh nặng bánh nhẹ tuôn bánh. Rồi sức bánh luôn rồi cô chú chị. Vượt bánh rồi. Rồi yeah, vượt bánh luôn rồi. Sức bánh rồi. Rồi, vô rồi, chạy tới vô rồi. Đây tiếp tục kia lúa, xe lúa ở đây đang chạy tới của chú anh chị. Đây chứ đi gieo qua đó. Hai mày xuống đó ngồi vậy.